Thời gian thôi đưa, vậy là tháng 10 đã sắp tới, cũng là thời điểm mà hơn 20 loại Pokemon của Mega mới sẽ được giới thiệu, nên trước khi chào đón chúng, sao chúng ta không cùng điểm qua một vài Mega đã từng được xem là tốt nhất. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon, và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video xếp hạng những Mega Pokemon tốt nhất từng một thời khuynh đảo đấu trường. Việc xếp hạng này hoàn toàn dựa trên ý kiến cá nhân nên có chỗ nào thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới nha. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 91% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những chủ đề thú vị sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Đây là bài toán khó với mình, bởi vì giữa một dàn 46 loại Pokemon có Mega, làm thế nào để chọn ra được loại tốt nhất? Một số Pokemon số hữu Mega nhìn cực kỳ đẹp, câu chuyện bên cạnh việc Mega cũng hấp dẫn. Dù vậy thì không có quá nhiều Mega tốt trong thi đấu, cho nên sau khi tìm hiểu, mình xin gọi tên 8 Mega được xem là tốt nhất. Bắt đầu với hạng 8, Mega Gardevoir. Điểm mạnh của lò này chính là ở việc sở hữu hệ tiên, cái hệ tốt nhất hiện nay. Nhờ vào Mega mà giờ Gardevoir có đặc tính mới là thần tiên hóa, giúp biến các chiêu thức hệ thường thành hệ tiên, đã vậy còn được tăng thêm 30% sức mạnh. Chỉ với âm cao tầng, Mega Gardevoir từ công chúa ngây thơ trở thành ca sĩ hát đến đâu, người nghe đổ đến đó. Nó có chung chỉ số tốc độ với một vài Pokemon Mega khác. Mặt phòng thủ thì chắc chắn Mega Gardevoir nổi bật nhất là ở thủ đặc biệt, có thể nói là cực kỳ dẻo dai. Đã vậy, rất ít hệ kháng được những chiêu thức hệ tiên, điều này thật sự không hề vui chút nào với đối thủ. Bên cạnh âm cao tầng, có thể cho Mega Gardevoir set up bằng tĩnh tâm để biến âm cao tầng trở nên đáng sợ hơn. Phong ấn cũng nên được sử dụng vì khiến cho Pokemon đối phương không thể sử dụng những chi mà Pokemon thi triển biết, một cách để ngăn chặn Mega Gardevoir của đối phương. Với những gì mà mình đã liệt kê thì có thể thấy rằng Mega Gardevoir khá là tốt đúng không? Vậy tại sao nó không ở vị trí cao hơn? Đó là bởi vì mảng thủ vật lý của nó khá là tệ. Chỉ với cú đấm của Mega Kangaskhan thôi cũng khiến Mega Gardevoir phải khốn đốn. Đâu phải Pokemon nào cũng hoàn hảo nhỉ? Hạng 7, Mega Mawile. Có lẽ Mawile là một Pokemon cực kỳ biết ơn với cơ chế Mega này, vì ở hình dạng thường, bộ chỉ số của nó như một trò cười vậy. Khi lên Mega, Mawile sở hữu đặc tính sung sức tăng gấp đôi chỉ số tấn công, và nhìn vào bộ chỉ số sau khi Mega này đi, chỉ số tấn công của nó vốn đã cao rồi, mà giờ còn được gấp đôi nữa, thì thật là... Dù HP không cao, nhưng với hai chỉ số phòng thủ đều ổn, đủ đảm bảo nó bền bỉ chịu đòn. Vấn đề có lẽ chỉ ở cái tốc độ của nó mà thôi. Tất nhiên, cách giải quyết tốt nhất là cứ quăng Mega Mawile vào căn phòng tiểu xảo, vậy là xong. Dù vậy, Mawile dạng thường vẫn có một lợi thế. Khi này, đặc tính của nó là hăm dọa, một đặc tính hữu dụng giúp giảm chỉ số tấn công của Pokemon đối phương. Từ đó, việc thay đổi đặc tính nhờ vào Mega là một lợi thế cực kỳ lớn với Mawile. Ví dụ cụ thể hơn, chúng ta có Mawile kích hoạt hăm dọa ngay khi ra sân, làm giảm một bậc chỉ số tấn công của đối phương, sau đó tiến hóa Mega để thay đặc tính hăm dọa, đặc tính sung sức. Bên cạnh đó, Mawile mang song hệ thép và tiên, một hệ thì chiên thủ kết hợp với một hệ chuyên công, đúng là kinh dị. Đùa nghịch là một chiêu mạnh để học, dù dễ trượt thiệt nhưng được cái vẫn có cơ hội làm giảm chỉ số tấn công của đối phương. Đầu sắt, tận dụng stat đánh úp vừa mạnh vừa là chiêu ưu tiên, cải thiện điểm yếu tốc độ. Mega Mawile là một trong số ít Mega có thể trụ vững khi đối đầu với Mega Kangaskhan, chủ yếu là nhờ vào song hệ của nó hoàn toàn kháng được những chiêu thức mà Mega Kangaskhan có thể sử dụng. Nên dù cho điểm đánh giá của loài này giảm dần theo từng năm, nhưng không thể nào phủ nhận được sự mạnh mẽ của Mega Mawile. Hạng 6, Mega Metagross. Khi chưa lên Mega thì đây đã là một Pokemon được đánh giá cao. Với dạng thường cùng với tốc độ của mình, Metagross vừa có thể sử dụng ở trong hoặc ngoài căn phòng tiểu xảo, đủ cứng cáp để trụ sân và phản pháo lại bằng những đòn tấn công quy lực. Đặc tính cơ thể tinh khiết giúp Metagross không cần phải lo lắng việc bị giảm chỉ số bởi đặc tính hay chiêu thức từ Pokemon đối phương. Nhờ đó, những Pokemon như Mawile, Landorus, kể cả Incineroar cũng không thể khiến cỗ máy chiến đấu này run sợ. Để rồi khi lên Mega, đặc tính được thay đổi sang phút cứng, đấm cú nào, đào cú đó. Và mang song hệ thép và siêu linh, một song hệ bù trừ khuyết điểm cho nhau. Với siêu linh, Metagross kháng được chiêu thức hệ giác đấu, còn với hệ thép, hệ bọ đã không còn đâm chích được gì Metagross nữa.
Có thể tận dụng những chiêu thức cùng hệ như cú đấm sao chổi, hút ý niệm, đậu sắt, cú đấm phi đạn, hoặc dùng dậm trận thượng, cú đấm băng giá để tăng độ bao phủ hệ. Bộ kỹ số ổn áp, đặc tính hữu dụng thì không lạ gì khi nói Mega Metacross là một Mega tốt, nhưng việc nó ở hạng không cao. Một phần là vì Metacross dạng thường cũng làm được những gì mà dạng Mega làm được, nên không có gì quá đặc sắc so với những Pokemon ở thứ hạng cao hơn. Hạng 5, Mega Charizard E. Mega Charizard E mang đặc tính hạn hán, gọi thời tiết nắng lên sân ngay sau khi Mega, kèm theo đó là giảm 50% sức mạnh của những chiêu thức hệ nước. Tấn công đặc biệt là điểm nổi trội của nó, đã vậy dưới trời nắng, chiêu thức hệ lửa còn được bóp thêm 50% sức mạnh, thì lúc này khả năng sát thương của Mega Charizard E là cực kỳ lớn. Gió nóng rát dùng để thổi lửa vào mặt hai Pokemon đối phương, chưa nói còn có thể gây bỏng, không thì có lửa chí đại, muốn đánh trúng thì có phóng hỏa. Bình thường cứ dùng đá với nước để trị Charizard, nhưng khi nó đã lên Mega, đó sẽ là một câu chuyện khác. Mega Charizard E có thể khạc dùng tia mặt trời vào mặt hai hệ này, dưới nắng thì cứ yên tâm, chiêu này sẽ không cần phải đợi một lượt đâu. Khác với Mawile hay Metacross, Charizard thì chỉ được hưởng lợi từ đặc tính năng lượng mặt trời ở dạng thường hoặc đặc tính hạn hán khi Mega mà thôi. Dù vậy cũng không ảnh hưởng gì quá nhiều với nó, vì lúc này Charizard được quyền lựa chọn khi nào kích hoạt đặc tính hạn hán. Ví dụ, đối phương sẽ cho Polito hoặc Tyranitar ra sân khi gặp Charizard. Khi này một trong hai Pokemon đó sẽ gọi thời tiết ra trước, còn Charizard chỉ việc Mega gọi nắng ra đè lên thời tiết của đối phương. Vẫn hơn là Mega Charizard không chống chịu tốt ở mảng thủ vật lý. Dù đánh được hệ đá đi chăng nữa, nhưng thực tế nó vẫn nhận 4 lần sát thương từ hệ này và nhận 2 lần sát thương từ điện và nước. May mà Game Freak vẫn còn tỉnh táo. Hạng 4, Mega Gengar. Mega Gengar sở hữu đặc tính được xem là phá game nhất, sẫm bóng. Đặc tính này khiến tất cả Pokemon đều không thể nào rút về miễn là Mega Gengar còn ở trên sân. Tất nhiên đặc tính này không ảnh hưởng với hệ ma. Dù vậy hệ ma lại yếu thế trước hệ ma. Mega Gengar lại là hệ ma mà có tốc độ bàn thờ nữa, thì đối thủ chắc chắn chỉ có đổi Pokemon hệ khác ra thì mới mong tiếp tục được trận đấu, dù cho họ biết rằng đổi ra rồi thì không thể rút về. Hệ độc không phải là một hệ chuyên tấn công, nhưng vẫn tốt khi sử dụng để trị những Pokemon hệ tiên. Bại ca tàn lụi là một chiêu đáng sợ, nếu kết hợp với dẫm bóng, chiêu thức này sẽ kéo toàn bộ Pokemon trên sân về với đất mẹ chỉ sau 3 lượt. Thích gây rối hơn nữa thì có lửa ma chơi, vô hiệu hóa, thế thân, học thêm khiêu khích để trị những Pokemon support khác. Mega Gengar đi chung với Whimsicott là một phương án tốt. Khi này Pokemon của đối phương sẽ bị dính trên sân bởi sẫm bóng, Whimsicott chỉ việc diễn lại, Gengar vô hiệu hóa cái nữa, và hậu quả cuối cùng là Pokemon của đối phương bị khóa chiêu hoàn toàn, buộc nó chỉ có thể sử dụng dãy dụa để tấn công. Mà khi dùng chiêu thức này thì sẽ phải chịu sát thương phản lại. Một đặc tính thôi mà đủ chiêu trò để sử dụng thiệt. Iron Powder. Trước khi vào top 3 thì chúng ta cũng nên điểm qua một vài gương mặt triển vọng. Mega Venusaur. Nhờ vào Mega mà Venusaur sở hữu đặc tính mở dày, khi này nó không còn sợ hệ lửa hay băng nữa. Mega Tyranitar. Thật sự thì ngoài việc trâu hơn bản thường, bản Mega này cũng không có quá gì khác biệt, kể cả đặc tính cũng được giữ nguyên. Mega Lucario. Đặc tính hoàn toàn phù hợp cho một Pokemon chuyên công, chỉ là mặt phòng thủ không tương xứng với sức công của nó mà thôi. Và đây là top 3 Pokemon Mega được xem là tốt nhất. Hạng 3, Mega Rayquaza. Mình biết mọi người sẽ bực mình và khó chịu khi mình lại xếp Mega tốt tới nỗi có hẳn cho bản thân một cái phòng riêng trên Showdown một thời ở vị trí này. Nhưng xin mọi người hãy bình tĩnh, xem hết để biết lý do tại sao nha. Bộ chỉ số của Mega Rayquaza không thể nào tốt hơn, nhưng đó không phải là trọng tâm mà mình muốn nói đến, vì những thứ liên quan tới Mega Rayquaza đều hết sức là phi lý. Wow. Đặc tính sau khi Mega của Rayquaza là luồng khí Delta. Đặc tính này sẽ thổi bay mọi loại thời tiết trên sân. Không những vậy còn giúp dẹp luôn những điểm yếu của hệ bay. Nếu xét về phương diện đặc tính thì ở dạng thường, Rayquaza đã có trấn khí, cũng có chức năng xóa bỏ thời tiết hiện tại trên sân. Với sự xuất hiện của Mega Rayquaza có thể khiến cho Groudon nguyên thủy hết làm ăn gì được nữa trước mặt KG nguyên thủy.
Rayquaza còn có một chiêu thức độc quyền là điểm nhãn thăng long. Chính chiêu thức này sẽ cho phép Rayquaza tiến hóa Mega mà không cần dùng tới đá như những Pokemon khác, đồng nghĩa với việc nó có thể mang theo bất kỳ vật phẩm nào như dải băng hào khí, ngọc sinh mệnh, băng đô kiên định hay một trái berry, thậm chí là cả áo giáp xung kích. Bể chiêu thức rộng rãi với nhiều hệ khác nhau nên Mega Rayquaza tha hồ lựa chọn để sử dụng. Muốn mạnh càng thêm mạnh, vũ điệu kiếm, muốn quấy rối, gió riết buốt, tăng độ bao phủ hệ, sức mạnh mặt đất tuôn quá nhiệt, tổng chỉ số cao, đặc tính hữu dụng, Mega không cần chơi đá, mang luôn được vật phẩm. Xem đến đây mọi người thấy Mega Rayquaza xứng đáng top 1 đúng không? Không. Và đây là lý do Mega Rayquaza chỉ cực kỳ tốt khi tấn công đơn mục tiêu thôi, nhưng trong format đấu đôi, Mega Rayquaza sẽ cần tốn nhiều sức hơn so với đấu đơn. Thêm việc xuất hiện của hệ tiên, đặc biệt là Xerneas, Mega Rayquaza khó mà tự do tung bay cho bầu trời nếu gặp con nai này. Chưa hết, cũng vì là một Pokemon thiên về vật lý nên nó cũng gặp rắc rối với đặc tính hăm dọa. Có nhiều Pokemon tận dụng tốt đặc tính này, đặc biệt ông hoàng hăm dọa Incineroar. Nên so với hai Pokemon còn lại thì Mega Rayquaza vẫn ổn khi ở vị trí này. Vị trí A quân, Mega Salamence. Cũng như những Mega khác, việc giúp Mega Salamence trở thành Mega tốt một phần là ở đặc tính. Mega Salamence sở hữu đặc tính thiên không hóa, giúp biến những chiêu thức hệ thường thành hệ bay, kèm thêm tăng 30% sức mạnh. Chỉ là những chiêu thức hệ bay thật sự không phải là một lựa chọn tốt, nên khi còn ở dạng thường, Salamence ưu tiên học những chiêu thức hệ rồng hoặc hệ khắc chế hệ băng. Giờ đây với Mega, Salamence có thể tận dụng những chiêu thức hệ thường với đam to hơn dưới hình thức chiêu hệ bay, đã vậy còn tăng thêm sức sát thương cho chúng. Hơn hết, nó có thể tận dụng đặc tính dạng thường của mình trước khi Mega là hăm dọa, trường hợp tương tự như Mawile. Cả hai chỉ số tấn công vật lý và đặc biệt đều cao, cho phép Mega Salamence có thể chọn đắp đao hoặc là bắn phép, thậm chí miss luôn cả hai cũng được. Mega Salamence nhanh chỉ sau Mega Gengar và nhanh hơn cả Mega Rayquaza. Đám Mega còn lại thì chỉ có nước khử khói. Mega Salamence sử dụng âm cao tầng, lúc này đã thành hệ bay, tấn công được cả hai mục tiêu. Còn muốn đánh đơn mục tiêu, có xả thân công kích, theo hướng support cho đồng đội, có xó thượng chiều. Còn tự set up cho bản thân, vũ điệu rồng một phát là đối phương ngáo ngơ liền. Hạ cánh không chỉ giúp hồi máu mà còn tạm thời mất đi hệ bay. Học thêm động đất, phóng hỏa, lửa chi đại, giảm một phần bất lợi khi gặp Pokemon khắc chế. Nhờ bộ chỉ số quá ổn, đặc tính quá hữu dụng, chiêu thức học được quá tốt, tốc cũng quá nhanh, nên nó đã nhận cú nerf đặc tính, chỉ còn tăng được 20% sức mạnh. Cuối cùng, quán quân Mega Kangaskhan được xem là Mega cực kỳ áp đảo từ khi được giới thiệu, sở hữu đặc tính độc quyền, tình thân. Trừ những chiêu thức đánh nhiều lần ra thì hầu hết các chiêu thức gây sát thương đều được đánh tới 2 lần. Vào lần đánh thứ hai, sức mạnh sẽ bị giảm đi một nửa, đồng nghĩa với việc 2 lần đánh sẽ có tận 2 lần cơ hội gây sát thương chí mạng. Nhờ đó, những chiêu thức có kèm hiệu ứng phụ sẽ có cơ hội kích hoạt hiệu ứng cao hơn. Đơn cử như cú đấm tăng lực, đánh không mấy đau thiệt, chỉ được cái có cơ hội tăng một bậc chỉ số tấn công. Và khi được dùng bởi Mega Kangaskhan thì chiêu thức này sẽ tăng chỉ số tấn công lên đến 2 lần. Lần thứ nhất đánh không xỉu thì đảm bảo lần thứ hai dù có mang giải băng hào khí chăng nữa cũng đắp một cuộc tình thôi. Còn nếu nấp sau thế thân, Mega Kangaskhan thừa sức đánh văng cái thế thân đó ở cú đấm đầu tiên, rồi tiễn luôn Pokemon đó vào cú đấm kế tiếp. Sợ rồi nha má. Nó có thể học vỗ bóp để hỗ trợ đồng đội. Nếu mọi người nghĩ vỗ bóp không thể gây quá nhiều sát thương thì nên nghĩ lại. Mega Kangaskhan mang hệ thượng nên hưởng được stat kết hợp với đặc tính tinh thân, đánh lần đầu vừa gây choáng vừa mất máu, đã vậy còn được lợi thêm một cú nữa. Khi này chúng ta có thể gây tới 25% sát thương lên bất kỳ Pokemon nào, không phải hệ ma. Đánh úp cũng là một chiêu thức ưu tiên mạnh mà mẹ con nhà này có thể học được. Đó chỉ mới là đặc tính với chiêu thức thôi đó, còn giờ là bộ chỉ số. Nhìn vào chúng ta thấy mẹ con nhà này cực kỳ cứng ở cả hai mảng phòng thủ. Tốc 100 cũng là điểm cộng và chỉ số tấn công còn được đẩy mạnh lên nhờ vào đặc tính độc quyền. Hệ thường của Mega Kangaskhan chỉ yếu thế trước hệ giác đấu, miễn nhiễm với hệ ma và chỉ nhận sát thương bình thường từ tất cả hệ còn lại. Dù vậy, với chỉ số thủ quá ổn rồi thì việc chịu vài đòn đánh cũng không nhầm nhò gì với Mega Kangaskhan. Nên đã có sự nerf ở đây. Từ thế hệ 7, đặc tính tình thân bị giảm từ 50% sát thương xuống 25% sát thương, dẹp luôn không cho Kangaskhan học cú đấm tăng lực nữa. Đánh úp cũng bị giảm sức mạnh từ 80 xuống còn 70, và một lần nữa sự xuất hiện của Incineroar. Từ đó cho thấy càng nerf bao nhiêu càng chứng tỏ Mega Kangaskhan đã từng là một Mega vô cùng hùng mạnh.
Và đó là bảng xếp hạng về những mega Pokemon mà mình muốn gửi đến mọi người. Nhờ về mega mà một số Pokemon được cứu vớt rất nhiều, thậm chí còn trở thành mối đe dọa trên đấu trường một thời. Mọi người nghĩ sao về bảng xếp hạng này? Hay có bảng xếp hạng nào riêng cho bản thân không? Xin comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người sử dụng với những mega Pokemon. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!